Chào các bạn. Hôm nay mình xin được chia sẻ với các bạn một kỹ thuật thiền cổ mà theo các bậc thầy thì nó vừa là dễ nhất mà cũng vừa là khó nhất. Đã có nhiều người đạt được chứng ngộ nhờ phù hợp với kỹ thuật này, đặc biệt rất thích hợp cho phụ nữ. Các bạn hãy lắng nghe và cảm nhận xem kỹ thuật thiền này có phù hợp với mình không nhé. Và sau đây mình sẽ chia sẻ cuộc đối thoại giữa bậc thầy và môn đệ. Thưa thầy kính yêu, trên con đường buông bỏ, làm sao để người tìm kiếm đến được với kỹ thuật thiền đúng trong rất nhiều phương pháp, thưa thầy? Trên con đường buông bỏ là phương pháp duy nhất. Tất cả các kỹ thuật thiền đều đòi hỏi một ý chí nhất định, chúng yêu cầu một cái gì đó phải được thực hiện bởi bạn. Bạn điều khiển năng lượng của bạn cân bằng năng lượng của bạn tạo ra một trung tâm trong sự hỗn loạn của bạn. Bạn làm một cái gì đó, nỗ lực của bạn là quan trọng, là cơ bản, là cần thiết. Trên con đường buông bỏ chỉ có một điều được yêu cầu, bạn buông bỏ. Không có kỹ thuật thiền nào dành cho người đi trên con đường buông bỏ, bản thân sự buông bỏ là phương pháp. Bạn buông bỏ chỉ khi mọi phương pháp đã trở thành vô ích, khi bạn không thể đạt tới bằng bất cứ phương pháp nào. Bạn đã thử những gì tốt nhất của mình. Bạn đã gõ lên mọi ô cửa và không có cánh cửa nào mở ra, và bạn đã trải qua mọi con đường và không có con đường nào đạt tới. Bạn đã làm bất cứ điều gì bạn có thể làm và bây giờ bạn cảm thấy bất lực. Trong sự bất lực hoàn toàn đó, buông bỏ xảy ra. Thế nên, theo con đường buông bỏ thì không có phương pháp. Nhưng buông bỏ là gì và nó tác động như thế nào? Và nếu buông bỏ tác động thì cần gì tới các phương pháp thiền khác? Thế thì tại sao lại đi vào các kỹ thuật thiền khác một cách không cần thiết? Tâm trí sẽ hỏi như thế. Nếu buông bỏ có tác dụng thì tốt hơn là hãy buông bỏ. Tại sao cứ khao khát các phương pháp? Và ai biết liệu có phương pháp cụ thể nào sẽ phù hợp hay không? Và có thể mất nhiều kiếp sống để tìm ra. Tâm trí rồi sẽ hỏi như vậy. Nhưng điều đó là khó. Buông bỏ là điều khó. Đó là điều khó khăn nhất trên đời. Các phương pháp không khó, chúng là dễ, bạn có thể tự luyện tập. Nhưng đối với buông bỏ, bạn không thể tự mình luyện tập, không thể luyện tập. Bạn không thể hỏi làm thế nào để buông bỏ, chính câu hỏi là ngớ ngẩn. Làm sao bạn có thể hỏi làm thế nào để buông bỏ? Bạn có thể hỏi làm thế nào để yêu không? Dù có tình yêu hay không có tình yêu, nhưng bạn không thể hỏi làm thế nào để yêu. Và nếu ai đó nói với bạn và dạy bạn cách để yêu, hãy nhớ, thế thì bạn sẽ không bao giờ có khả năng yêu. Khi một kỹ thuật được trao cho bạn để yêu, bạn sẽ bám vào kỹ thuật. Một khi bạn biết mẹo làm thế nào để yêu, thì tình yêu sẽ không nở hoa, bởi vì bạn có thể tạo ra một vẻ bề ngoài, một sự lừa dối. Và với sự lừa dối mà bạn ở bên ngoài nó, không dính líu vào nó, bạn được bảo vệ bởi bản ngã. Yêu là chúng ta quên bản thân mình và rơi vào người khác. Bởi vậy mà tình yêu là hoàn toàn cởi mở, mỏng manh. Nó là mối nguy hiểm đối với bạn. Bạn trở nên không an toàn. Chúng ta không thể hỏi làm sao để yêu. Chúng ta không thể hỏi làm sao để buông bỏ. Nó xảy ra. Tình yêu xảy ra, buông bỏ xảy ra. Một cách sâu xa, tình yêu và buông bỏ là một. Nhưng nó là gì? Và nếu chúng ta không thể biết làm sao để buông bỏ, ít nhất chúng ta có thể biết cách chúng ta đang giữ chính mình khỏi buông bỏ ra sao. Cách chúng ta đang tự ngăn cản mình khỏi buông bỏ như thế nào. Điều đó có thể được biết và đó là điều hữu ích. Làm sao bạn vẫn còn chưa buông bỏ? Kỹ thuật không buông bỏ của bạn là gì? Nếu bạn vẫn còn chưa yêu thì vấn đề thực sự không phải là cách để yêu. Vấn đề thực sự của bạn là đào sâu để tìm ra cách bạn đã sống mà không có tình yêu. Manh lưới của bạn là gì? Kỹ thuật của bạn là gì? Cấu trúc của bạn là gì? Cấu trúc phòng ngự của bạn là gì? Điều đó có thể hiểu được và điều đó nên được hiểu. Điều đầu tiên, chúng ta sống với bản ngã. Chúng ta tập trung vào bản ngã. Danh xưng tôi là thông điệp của bản ngã. Bản thân bản ngã là sự phòng thủ. Điều này bảo vệ bạn khỏi buông bỏ. Bạn không thể buông bỏ, nhưng bạn có thể trở nên nhận thức về biện pháp phòng vệ này. Nếu bạn đã trở nên nhận thức về nó tan biến. Dần dần, bạn đang không củng cố nó. Và tới một ngày bạn đi đến cảm nhận, tôi không phải là. Thời điểm bạn đi đến cảm nhận, tôi không phải là thì buông bỏ xảy ra. Vì vậy, hãy cố gắng tìm hiểu xem bạn có đang như vậy hay không. Thực ra, có trung tâm nào trong bạn để bạn có thể gọi là tôi của bạn không? Hãy đi sâu vào bên trong bạn. Cứ cố tìm cho ra cái tôi này ở đâu. Nơi trú ngụ của bản ngã này. Lâm Tế đến bậc thầy của mình và ông ấy nói: hãy cho tôi tự do. Bậc thầy nói: hãy mang cái tôi của anh ra đây. Nếu anh hiện hữu, tôi sẽ làm cho anh tự do. Nhưng nếu anh không hiện hữu, thì làm sao tôi có thể làm cho anh tự do? Anh là tự do rồi. Và tự do, bậc thầy nói,
không phải là tự do của anh. Thực ra, tự do là tự do khỏi anh. Cho nên hãy đi và tìm ra cái tôi này ở đâu. Anh ở đâu? Rồi hãy đến với tôi. Đây là thiền. Hãy đi và thiền. Cho nên người môn đệ Lâm Tế ra đi và thiền trong nhiều tuần, nhiều tháng. Và sau đó anh ta trở lại. Khi đó, anh ta nói, tôi không phải là thân thể. Tôi đã tìm ra chỉ chừng này. Thế nhưng bậc thầy nói, chừng ấy anh đã trở thành tự do. Hãy đi một lần nữa, hãy cố tìm cho ra. Sau đó, anh ta cố gắng, thiền và thấy rằng tôi không phải là tâm trí của mình. Bởi vì tôi có thể quan sát những ý nghĩ của tôi. Vì vậy, người quan sát khác với đối tượng quan sát. Tôi không phải là tâm trí của tôi. Anh đến và nói, tôi không phải là tâm trí của mình. Thấy vậy, bậc thầy nói, bây giờ anh được giải thoát 3/4. Bây giờ lại đi và tìm ra anh là ai. Vì vậy, anh đã suy nghĩ, ta không phải là cơ thể của mình. Ta không phải là tâm trí của mình. Anh đã đọc, đã nghiên cứu. Anh cũng là người am hiểu, nên anh đã suy nghĩ, ta không phải là cơ thể của mình, không phải là tâm trí của mình. Thế nên ta phải là linh hồn của ta. Nhưng rồi anh thiền, và khi đó anh phát hiện ra rằng không có linh hồn. Bởi vì linh hồn này không là gì ngoài những thông tin trong tâm tưởng của bạn, chỉ là các giáo lý, những lời nói, các triết lý. Thế nên vào một ngày anh đã chạy đến và nói, bây giờ tôi không còn nữa. Khi đó, bậc thầy nói, ta bây giờ có phải dạy anh những phương pháp để tự do nữa không? Lâm Tế nói, tôi tự do vì tôi không còn nữa, không có ai ở trong trói buộc. Tôi chỉ là một sự trống rỗng bao la, một cái không. Chỉ có cái không mới có thể được tự do. Nếu bạn còn là một cái gì đó, bạn sẽ còn trong trói buộc. Nếu bạn đang hiện hữu, bạn sẽ còn trong trói buộc. Chỉ có một khoảng trống, một không gian trống rỗng mới có thể được tự do. Khi đó, bạn không thể bị ràng buộc. Lâm Tế chạy đến và nói, tôi không còn nữa. Tôi không được tìm ra ở đâu. Đây là tự do. Buông bỏ xảy ra khi bạn không hiện hữu. Chính vì thế mà buông bỏ không thể là một kỹ thuật. Bạn không thể buông bỏ, bạn là trở ngại. Khi bạn không hiện hữu, buông bỏ có đó. Thế nên bạn và buông bỏ không thể sống cùng, không có sự cùng tồn tại giữa bạn và buông bỏ. Hoặc là bạn hiện hữu hoặc buông bỏ hiện hữu. Vậy nên tìm cho ra bạn ở đâu, bạn là ai. Yêu cầu này tạo ra rất nhiều kết quả đáng ngạc nhiên. Raman Mahahi thường nói, hãy hỏi, ta là ai? Điều đó đã bị hiểu lầm. Ngay cả những môn đệ gần nhất của ông cũng đã không hiểu ý nghĩa của nó. Họ nghĩ rằng đây là một cuộc tìm hiểu để tìm ra thực sự ta là ai. Không phải như vậy, nếu bạn cứ hỏi ta là ai, bạn buộc phải đi đến kết luận rằng bạn không hiện hữu. Đây thực sự không phải là một cuộc điều tra để tìm ra câu trả lời ta là ai. Thực ra, đây là một cuộc tìm hiểu để làm tan biến câu trả lời. Tôi đã trao cho nhiều người kỹ thuật này để tìm hiểu bên trong ta là ai. Thế rồi 1 tháng hoặc 2 tháng sau đó, họ sẽ đến với tôi và nói, tôi vẫn chưa tìm ra ta là ai. Câu hỏi vẫn nguyên như vậy, không có câu trả lời. Cho nên tôi nói với họ, cứ tiếp tục, một ngày nào đó, câu trả lời sẽ đến. Và họ hy vọng rằng câu trả lời sẽ đến. Sẽ xảy ra là không có câu trả lời. Đấy chỉ là câu hỏi để làm tan biến. Sẽ không có một câu trả lời rằng bạn là thế này. Chỉ câu hỏi sẽ làm tan biến. Thậm chí sẽ không có ai để hỏi ta là ai. Thậm chí câu hỏi làm tan biến cả người hỏi, và khi đó bạn biết bạn là ai. Khi tôi không hiện hữu, cái tôi thực sự mở ra. Khi bản ngã không còn, ý tưởng về cái tôi không còn. Lần đầu tiên bạn đang bắt gặp con người của bạn. Con người này là khoảng rỗng, thế rồi bạn có thể buông bỏ. Thế rồi bạn đã buông bỏ. Bạn buông bỏ bây giờ. Vì vậy, không thể có những kỹ thuật, hay chỉ có những kỹ thuật phủ định giống như sự tìm hiểu ta là ai. Khi bạn buông bỏ bạn trở thành một thung lũng. Khi bạn là một cái tôi bạn giống như một đỉnh cao. Bản ngã có nghĩa là bạn đang ở trên mọi người khác, bạn là ai đó. Những người khác có thể thừa nhận bạn, có thể không thừa nhận bạn, đó là vấn đề khác. Bạn thừa nhận rằng bạn đang ở trên mọi người. Bạn giống như một đỉnh cao, không có gì có thể hòa nhập vào bạn. Khi một người buông bỏ, người ta trở nên giống như một thung lũng. Người đó trở thành độ sâu, không phải là tầm cao. Khi đó, toàn bộ tồn tại bắt đầu rót vào người đó từ khắp mọi nơi. Người đó chỉ là một khoảng không, chỉ là một chiều sâu, một vực thẳm, không đáy. Toàn bộ tồn tại bắt đầu rót vào từ khắp mọi nơi. Bạn có thể nói, Thượng Đế hướng tới người đó từ mọi nơi, phúc lạc chảy vào người đó từ mọi lỗ chân lông, lấp đầy người đó hoàn toàn. Sự buông bỏ này
sự trở thành một thung lũng. Một vực thẳm này có thể được cảm nhận theo nhiều cách. Có những buông bỏ thứ yếu, có những buông chủ yếu. Ngay cả với những buông bỏ thứ yếu bạn cũng cảm thấy một biến chuyển lớn từ nó. Buông bỏ trước một bậc thầy là buông bỏ nhỏ, nhưng bạn bắt đầu cảm thấy điều đó thì năng lượng của bậc thầy bắt đầu chảy vào bạn ngay lập tức. Nếu bạn buông bỏ trước một bậc thầy, bỗng nhiên bạn cảm thấy năng lượng của ông ấy chảy vào bạn. Nếu bạn không thể cảm thấy năng lượng chảy vào bạn, thế thì biết rõ rằng bạn đã chưa buông bỏ, thậm chí là chưa buông bỏ thứ yếu. Có rất nhiều câu chuyện đã trở thành khó hiểu đối với chúng ta, bởi vì chúng ta không biết chúng đã xảy ra như thế nào. Ví dụ trường hợp chứng ngộ của Mahaka. Khi Mahaka đến với Đức Phật, và Phật chạm tay vào đầu ông ấy, và một chuyện đã xảy ra, rồi Mahaka bắt đầu nhảy múa. Thế nên, Ananda hỏi Đức Phật, điều gì đã xảy ra với ông ta? Và tôi đã có 40 năm cùng thầy, không có điều gì xảy ra với tôi. Ông ta điên sao? Hay ông ta chỉ đang lừa những người khác rằng mình đạt được? Điều gì đã xảy ra với ông ta? Và tôi đã chạm vào chân thầy hàng ngàn lần. Tất nhiên, với Ananda, vị Mahaka này hoặc có vẻ là điên, hoặc như thể ông ta chỉ đang lừa dối. Ông sống cùng Đức Phật đã 40 năm, nhưng có một vấn đề, ông là người anh của Đức Phật, đó là vấn đề. Khi Ananda đến với Phật 40 năm trước đây, điều đầu tiên ông nói với Phật là thế này, tôi là anh trai của thầy, và khi thầy sẽ khai tâm cho tôi sẽ trở thành đệ tử của thầy. Vì vậy, cho phép tôi 3 điều trước khi tôi trở thành đệ tử của thầy. Bởi vì sau đó tôi không thể yêu cầu. 1. Tôi sẽ luôn luôn được ở cùng thầy. Hãy cho tôi lời hứa này rằng thầy sẽ không nói với tôi, đi tới một nơi khác, tôi sẽ theo thầy. Thứ hai, tôi sẽ ngủ cùng phòng với thầy. Thầy không thể nói với tôi, đi ra ngoài. Tôi sẽ ở bên thầy giống như cái bóng của thầy. Và thứ ba, nếu tôi đưa tới bất cứ ai vào bất cứ lúc nào, ngay cả lúc nửa đêm, thầy sẽ phải trả lời người đó. Thầy không thể nói, đây không phải lúc, và hứa với tôi 3 điều này trong khi tôi vẫn còn là anh của thầy. Bởi vì khi tôi trở thành môn đệ của thầy, tôi sẽ phải tuân theo thầy. Thầy vẫn còn trẻ hơn tôi, vì vậy hãy cho tôi những lời hứa này. Vì vậy, Đức Phật đã hứa, và điều này đã trở thành vấn đề. Trong 40 năm Ananda ở cùng Đức Phật, nhưng ông không bao giờ có thể buông bỏ, vì đây không phải là tinh thần của sự buông bỏ. Ananda đã hỏi rất nhiều lần, khi nào tôi sẽ đạt được. Đức Phật nói, trừ khi tôi chết, ông sẽ không đạt được. Và Ananda đã đạt được khi Phật qua đời. Điều gì đã bất ngờ xảy ra với ông Mahaka này? Đức Phật đã ưu ái Mahaka sao? Phật không phải vậy. Ông là dòng chảy không ngừng. Nhưng bạn phải là một thung lũng. Bạn phải như người mẹ để tiếp nhận người. Nếu bạn ở trên cao hơn ông ấy, làm thế nào bạn có thể đón nhận? Năng lượng tuôn chảy đó không thể đến với bạn. Nó sẽ bỏ lỡ bạn. Cho nên hãy cúi thấp xuống. Ngay cả trong buông bỏ thứ yếu với bậc thầy, năng lượng cũng bắt đầu tuôn chảy. Đột nhiên, ngay lập tức, bạn trở thành một phương tiện của một sức mạnh lớn lao. Có hàng ngàn câu chuyện, chỉ bởi một cái chạm, chỉ bởi một cái nhìn của bậc thầy mà một người nào đó đã trở nên chứng ngộ. Chúng có vẻ không hợp lý với chúng ta. Làm sao lại có thể như vậy? Điều này là có thể. Ngay cả một cái nhìn của bậc thầy vào đôi mắt bạn cũng sẽ thay đổi toàn bộ con người bạn. Nhưng nó có thể thay đổi chỉ nếu đôi mắt bạn trống rỗng, như thung lũng. Nếu bạn có thể hấp thụ cái nhìn của các bậc thầy thì ngay lập tức bạn sẽ khác. Cho nên đây là những buông bỏ, thứ yếu mà chúng xảy ra trước khi bạn buông bỏ hoàn toàn. Và những buông bỏ thứ yếu này là sự chuẩn bị cho bạn buông bỏ hoàn toàn. Khi bạn đã biết rằng, thông qua buông bỏ bạn nhận được một cái gì đó chưa biết, không thể tin, không ngờ, thậm chí chưa bao giờ mơ đến, thì bạn sẵn sàng cho một sự buông bỏ chủ yếu. Và đó là công việc của thầy, giúp bạn những buông bỏ thứ yếu, để bạn có thể tập trung can đảm cho một buông bỏ chủ yếu, cho buông bỏ hoàn toàn. Kênh Minh Triết Nguyên Thủy rất mong các bạn để lại những bình luận, để chúng tôi và những khán giả khác có thêm những góc nhìn mới, giúp chúng ta có cơ hội tương tác kết nối và thấu hiểu nhau nhiều hơn. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Nếu thấy thú vị mong các bạn like, chia sẻ và đăng ký kênh để đón xem những video mới hấp dẫn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.